Chúng ta bắt đầu bước vào buổi học thứ 5. Đầu tiên ta sẽ đi chữa các bài tập nha. Thì nhanh. Ở đây thầy sẽ giải thích sơ qua cách làm, ôn lại lý thuyết và không giải chi tiết nha. Nào chúng ta bắt đầu. Bài 1.24 này, sách giáo khoa trang 21 là nhân đơn thức với đơn thức, đúng không? Ở đây để nhân đơn thức với đơn thức thì chúng ta sẽ nhân hệ số cho nhau, cùng biến x với nhau và cùng biến y với nhau, được không? Đây là cách nhân nhá. Ở đây 5 nhân 2 này, x bình nhân x này và y nhân y bình, và kết quả ta được là 25. Xin lỗi, đây là thầy viết nhầm số, 25 là 10 x này, đó 10 x mũ 3 x mũ 2 nhân x mũ 1 cộng 2 ly thừa cùng cơ số x cộng số mũ giữ nguyên cơ số x mũ 3 y mũ 1 nhân y mũ 2 là y mũ 3. Rồi, đây là cách nhân hệ số với nhau, cùng biến với nhau. Tương tự chúng ta cũng sẽ thực hiện tương tự, đúng không? Nhân hệ số với nhau, cùng biến với nhau, đúng không? Cùng biến x với nhau, cùng biến y với nhau. Kết quả ta được 6x bình mũ 4 y mũ 3. Tương tự đối với IC, chúng ta nhân hệ số 1,5 với 2 này, x và x mũ 1 và x mũ 3, y mũ 2 và y mũ 2, z mũ 3 và z mũ 1. Đây chúng ta được nhân hệ số với nhau, cùng biến x với nhau, cùng biến y với nhau, cùng biến z với nhau, và kết quả được 3. Xin lỗi, đây là x nha, x mũ 4 y mũ 4 và z. Rồi lên thằng sửa cái này đi mới được. Đó, sửa một chút cái này đi. Đây là 10 này, đâu ở đây 10, đây sẽ là z này, x này, mất thời gian. Rồi, đó là nhân đơn thức với đơn thức. Chưa? Tiếp theo chúng ta sang cái bài tiếp theo, đó là nhân bài 1.25 sách giáo khoa trang 21, nhân đơn thức với đa thức. Đây, ý A này, đây ngoài ngoặc là một đơn thức, đúng không? Tích của hệ số phần biến và đa thức. Thế ở đây lưu ý với các em một chút ở đây. Khi nhân chúng ta chỉ phải nhân vào từng ta đơn thức với từng hạng tử. Đa thức có 3 hạng tử, mỗi hạng tử được gọi là chính là một đơn thức, đúng không? Chúng ta sẽ nhân đơn thức bên ngoài ngoặc với từng hạng tử trong ngoặc, thì nó sẽ trở thành là nhân đơn thức với đa thức thì thành nhân đơn thức với từng hạng tử nhân lần lượt với 2 ghi này, đúng không? Tiếp tục đến đây chú ý nhân các hạng tử, ta chú ý cái dấu của cái hệ số của từng hạng tử. Ở đây chúng ta có chúng ta sẽ nhân này, cộng này, âm 0,5 nha. Rồi. Âm 0,5 x y mũ 2. Rồi bây giờ nhân với âm x, đúng không? Âm x bình. Tiếp tục chúng ta cứ mỗi phép nhân ta cộng đi,
để cho nó đỡ nhầm lẫn. Nếu làm thành thạo rồi ta có thể làm theo cách dễ dàng hơn. Nào, âm x mũ 5, âm mũ âm 0,5 x y bình nhân với 4y. Đó, chúng ta sẽ tương tự là nhân hệ số với nhau này, nhân hệ số với nhau cùng biến với nhau, x nhân x và y bình nhân y. Đó, ra nhóm ra đến đây này, chúng ta thấy là ở đây âm 0,5 và hệ số của x mũ 4 y mũ 2 này chính là âm, số dấu trừ x là âm 1, nó có âm 0,5 nhân với âm 1, đúng không? Và x bình nhân x này, ở đây x nhân x và nhân với y bình. Tương tự ở đây chúng ta có âm 0,5 nhân hệ số với 4 này, được chưa? Nhân x này, y bình này, nhân y. Nhóm lại. Thì chú ý ở đây rất các em dễ nhầm, đó là không để ý đến hệ số. Chúng ta để ý là nhân hệ số của chúng với nhau, nếu cùng dấu thì mang dấu dương, nếu trái dấu thì kết quả sẽ được tích mang dấu âm. Còn những hạng tử mà không có hệ số, ta hiểu hệ số là âm 1 nếu đằng trước có dấu trừ, là hệ số là dương 1 nếu đằng trước không có dấu trừ. Ở đây ta chỉ việc nhân âm 0,5 nhân 2 là âm 1. Đó, x nhân x là x mũ 2 với x mũ 1 với x mũ 1 mà, nhân y mũ 3 y mũ 1 mà. Ở đây là âm 0,5, âm với âm thì thành dương 0,5, âm 0,5 nhân âm 1 là 0,5. Rồi nhân hệ số, chú ý là nhân các hệ số với nhau, x mũ 3 y mũ 2 cộng với nào, như vậy ở đây âm 0,5 nhân 4 thì chúng ta sẽ viết luôn được thành là trừ 2 rồi x y mũ 3. Đấy, tương tự để chú ý đối với nhân với số ngoặc mà số âm thì ta hiểu số cái dấu trừ đằng trước này là dấu của hệ số, dấu của hệ số. Tương tự với B chúng ta cũng có. Ở đây quan sát lại chúng ta có kết quả như sau này. Đối với B chúng ta cũng có nhân. Để các em làm quen cách trình bày, thầy sẽ cố gắng viết trước. Tương tự đối với ở đây ta sẽ nhân lần lượt 6x y mũ 3 vào với từng hạng tử của cái đa thức, của nhân đơn thức với cái đa thức ở trong ngoặc. Chúng ta có là 6 này x y mũ 3 nhân với x y mũ 3. Chú ý đây, x y mũ 3 này hệ số của nó chính là 1 vì không có dấu trừ đằng trước nên ta hiểu không biết hệ số thì hiểu số nó là 1 dương 1. Tương tự chúng ta tiếp tục lấy đặt phép cộng đi, giữa các tích chúng ta sẽ đặt phép cộng rồi tính các dấu, nhân với âm 1/2 đúng không, âm 1/2 x mũ 3 mũ bình x mũ bình. Đấy, tiếp tục là lấy 6x y mũ 3 nhân với 6x y mũ 3 nhân với 1/3 x y. Đó, nhân hệ số này 6 nhân với hệ số đây là âm 1, 6 nhân 1 là 6, x với x mũ 3 là x mũ 4, y với y mũ 1. Đó, không biết mũ nào thì mũ là 1, cộng vào cũng là 4, nhân lũy thừa cùng cơ số. Âm 6 nhân âm 1/2 thì chính bằng, phần này thì ở lớp 6 nên thầy sẽ không, nếu không biết thì tự tìm hiểu nhé. Thầy sẽ không đi chi tiết, nó mất thời gian ở cái chỗ này. Những em lười học thì phải chịu thôi. Một là học lại nha, tự học lại này. Đây sẽ là âm 3 này, x với lại x bình sẽ là x mũ 3 y mũ 3, 6
nhân với 1/3 chính là bằng dương với dương là dương 2, x mũ 2 và y mũ 4, y mũ 4. Đây sẽ không mất thời gian lắm. Đây là cái kết quả. Chúng ta tiếp tục chuyển sang bài 1.26. Ở đây ta thấy có nhân đơn thức với đa thức. Ở đây cũng có nhân đơn thức với đa thức. Nhân đơn thức với đa thức thì bỏ dấu ngoặc, ta lần lượt nhân đơn thức với từng hạng tử trong ngoặc ở đây, tương tự như vậy nhân với hạng tử trong ngoặc ở đây. Đấy. Nhân với từng hạng tử nha. Chi tiết tí không bằng này, x nhân x bình, x nhân x bình. Ở đây chú ý dấu trừ khi nhân ta phải mang theo dấu của chúng. X là dấu dương, ta đặt phép cộng đi, ta nhân x vào mà là x là dấu dương, ta đặt phép cộng x. Nhân với âm y, vậy ta viết là âm y đi. Đấy. Âm y. Tương tự bên này, ở đây lại x bình, ở ngoài lại mang dấu trừ, vậy ta viết dấu trừ cũng được. X bình nhân với x, đúng không? Rồi là âm x bình nhân với dương y. Tương tự đây ta có x y nhân x nhân vào, rồi x y nhân âm 1 cộng số ngoài là dấu dương thì ta cứ viết là cộng nhân với âm 1. Thì ở đây ta thấy là nhân hệ số thì đây đều hệ số là 1. 1 nhân 1 cũng vẫn là 1. 1 x mũ 3 thì mũ mà là 1 thì không viết nữa. Hệ số. Ở đây hệ số của x là 1 và âm 1. Đấy, ta hiểu hệ số là âm 1, ta không viết vào, thấy viết vào để các em dễ nhìn thôi. 1 nhân âm 1 phải là trừ 1. Thì ta viết là trừ 1 xy mà số 1 không viết, cần viết. Tương tự đây hệ số đây là âm 1 này. Hệ số đây là cũng là âm 1. Giữa là 1, xin lỗi, không viết dấu trừ là 1. Âm 1 với lại dương 1 thì là âm 1. Vậy đây sẽ là bằng x bình, âm x bình nhân x sẽ bằng âm 1 x bình x, và âm 1 không viết là x mũ 3. Vậy trừ x mũ 3 trừ đi x bình y, cái này không nhân, có nhân thì ta viết lại tích của x bình y. Ở đây này cộng hệ số này, hệ số đây là 1 và hệ số đây cũng là 1, cộng với x bình này y. Nhân x với x, nhân hệ số với nhau vẫn là 1 và y. Ở đây hệ số là 1 nhân âm 1. Như vậy 1 nhân âm 1 là trừ 1. Trừ 1 thì không viết, trừ xy. Nhân âm 1 ở đây. Xy là âm trừ 1. Đối với chúng ta chú ý hệ số nha. Và có tiếp theo ở đây các quan sát cách làm. Sau khi nhân vào đến bước này thì các em chú ý chúng ta đã nhân vào đây rồi. Thầy đã giải thích cái kết quả ở trên, tại sao nó là dấu xy này, trừ xy mũ 4 mũ 3 y mũ 3 xy, đây là x mũ 2 lộn xộn x mũ 3, thì đây mới là x mũ 3 này. X nhân x mũ 2 là x mũ 3 này, vì nó là mũ 1 mà, đúng không? Đây mũ 1 mũ 2 cũng là mũ 3 này, xy này, x bình y, x bình y đây cũng sẽ là x bình y này. X bình y này, x trừ x bình y, xin lỗi, trừ x bình, thì ta sẽ nhóm này, x có hai hạng tử đồng dạng nhóm lại với nhau, rồi hai hạng tử này cũng đồng dạng nhóm lại với nhau, rồi hai hạng tử này nữa đồng dạng nhóm với nhau. Chúng ta có này, chúng ta sẽ nhóm mở ngoặc x mũ 3 đây, x mũ 3 đây, với lại x mũ 3 đây nữa, nhóm vào, nhớ theo dấu của chúng nha, trừ x mũ 3, đúng không? Nhóm tiếp theo trừ xy này, chúng ta kệ đi, đối với số âm chúng ta thêm đúng không, vuông nữa đi, trừ xy này. Nhóm vậy trừ xy với lại trừ xy, đúng không?
cũng cộng với trừ xy. Đấy, viết luôn trừ cũng được. Ở đây rồi nhóm tiếp với lại cộng nha, chúng ta cứ cộng trừ x bình y. Đây, nhóm này với anh này cộng x bình y. Rồi chúng ta thực hiện này. Đây là hệ số là 1 mũ 3 x mũ 3, còn âm 1 x mũ 3. Thì ở đây x mũ 3 trừ x mũ 3 chính bằng hệ số là 1, hệ số là 1 đây là 1 trừ 1 x mũ 3. Đấy. Trừ hai hạng tử đồng dạng mà cộng trừ hệ số 0 x mũ 3 0 hệ số đấy 1, đây cũng là 1, đặt phần biến chung ra làm nhân tử chung, đúng không? Thì trong 1 trừ 1 hệ số, lấy hệ số trừ nhau, cộng hay trừ hai hạng tử, hai đơn thức đồng dạng này cùng phần biến ấy, chúng ta cộng trừ các hệ số cùng dấu cộng vào trái dấu để trừ thôi. Lấy trị đối số lớn trừ trị đối số nhỏ mang dấu của số lớn hơn, và đây là hệ số của nó là hai số đối nhau tổng bằng 0, 0 nhân 3 thì là 0. Như vậy đây triệt tiêu hết này, thầy viết được cái em cũng được gạch như thế nha. Thế còn đây là gì? Chúng ta sẽ chú ý về hệ số, không biết hệ số đây, hiểu hệ số đây là âm 1 này. Đây là âm 1 nhá, đây cũng là âm 1 nhá. Như vậy dấu cộng là âm 1 cộng với âm 1 nhá. Hai số trái dấu, hai cùng dấu là âm 1 cộng với âm 1 cộng là âm 2 xy chung. Đây là hai hệ số trái dấu số đối âm x âm 1 x bình y và dương 1 x bình y, tổng cũng bằng 0. Như vậy đây bằng 0, triệt tiêu này. Vậy kết quả còn lại là âm 2 x bình. Vậy là không muốn nói. Tiếp tục này. Bài 1.27 sách giáo khoa trang 21 nhỉ. Bây giờ không lần chuyển sang nhân đa thức và đa thức này. Thì chúng ta cũng áp dụng quy tắc học rồi, chúng ta sẽ đa thức nào ít hơn chúng ta sẽ thực hiện cộng vào đây. Chúng ta sẽ bắt đầu với cái ia. Ở đây chúng ta sẽ lấy lần lượt. Ở đây có hai hạng tử. Đối với đa thức ít thì ta sẽ lấy cái đa thức đấy, ta làm như sau. Ta lấy từng hạng tử của đa thức thứ hai này. Đa thức có ít hạng tử hơn đến 3 hạng tử. Lấy cái hạng tử nào cũng được. Nhưng mà ta sẽ làm cách nào hợp lý. Ta lấy từng hạng tử của đa thức này nhân với cả cái đa thức này. Rồi lấy từng hạng tử nhân với tách ra. Rồi lấy tiếp tục lấy 3 mà đằng trước có dấu cộng, người ta viết cộng ở đây. X bình trừ xy cộng 1. Ta lấy từng hạng tử của một đa thức bất kỳ nào, ta chọn hạng tử nào đấy, rồi nhân với cả đa thức kia. Đến đây ta vừa biến đổi nhân đa thức với đa thức thành nhân đơn thức với đa thức, chúng ta lại tiến hành tương tự rồi. Chúng ta nhân xy này, nhân vào nhân với x bình. Ta chú ý hệ số của nó. Hệ số đây là 1, và đây là âm cũng là 1 là 1. Tiếp tục nhân này, nhân đây rồi. Tiếp tục nhân xy với trừ x bình. Đây sẽ rất nhiều em sẽ có thể nhầm. Tốt nhất là khi nhân các hạng tử với nhau, các em cứ đặt giữa các hạng tử, sau mỗi tích cái dấu cộng đi nha, dấu cộng rồi xy. Nếu nó cái hạng tử cần nhân là dấu trừ rồi dấu trừ, mà nó dấu cộng nó không có dấu trừ, ta viết cái dấu cộng đi. Đấy. Nhân với trừ xy, chúng ta viết trừ xy. Trừ y có nghĩa là hệ số nó là âm 1, còn xy là hệ số là dương 1. Tiếp tục nhân xy nhân với 1. Đấy, chúng ta lại cộng nha, vì đơn thức này là dấu cộng mà. Xy nhân 1. Tiếp tục ở đây có cộng, cũng là cộng 3x nhân bình, x bình. 3 cộng nha, vẫn là cộng 3 nhân âm xy, rồi lại vẫn là cộng 3 nhân 1. Đây là có. Nào, cộng ở đây hệ số không có thì hiểu là 1 cùng hệ số cùng dương. 1 là 1, không biết nữa. Ta chỉ quan tâm đến biến rồi, biến x mũ 1
x mũ 2 là x mũ 3, viết lại y. Tương tự đây này, hệ số của xy này không viết ta hiểu ngầm nó là hệ số 1. Hệ số trừ xy ta hiểu ngầm là âm 1, như vậy âm 1 nhân âm 1 thì vẫn bằng hai số trái dấu được là 1. Như vậy ở đây là xy nhân xy này nhân âm xy này sẽ bằng trừ 1 xy nhân xy sẽ bằng trừ x bình y bình. Đấy, sẽ bằng trừ x bình y bình. X nhân x này là x bình này, y nhân y là y bình. Thế còn x nhân 1 thì nó biết được số nào nhân với 1 bằng chính nó, thì y vẫn là dấu cộng, bởi vì hai số này cái hệ số của xy này là 1 là dương nhân với một số 1, ta nhân hệ số cho nhau. Tiếp tục cộng với 3x bình nhân con đây 3 nhân với trừ x là 3 nhân với âm 1, 3 nhân 1 là âm 3 xy và 3 cộng 1 là 3. Rồi đã nhân bỏ hoặc ra hai đơn thức, hai đa thức rồi, từ đa thức với nhau thành đơn thức với đa thức. Đấy. Rồi nhân hệ số, sau đó chúng ta sẽ quan sát xem có hạng tử đồng giảm không. Tôi quan sát đây này, đây có hạng tử đồng giảm, một hạng tử đồng giảm thôi, còn các lại không có. Những hạng tử không có hạng tử đồng giảm chúng ta cứ viết lại, viết xuống dưới. Còn đây xy cộng với x này y này cộng với âm 3 xy nha, cộng với 3 y 3x bình cộng 3x3 bằng x mũ 3 y trừ x bình y cộng với đây này hệ số là xy là một dương rồi âm 2 xy cộng 3x bình cộng 3. Tương tự đối với cái IB cũng như vậy, nó phải làm như vậy nhá. Nếu không hiểu thì tạm dừng để làm nhá. Thì từ như vậy ta có cộng này, sau đó rút gọn các hạng từ đồng dạng đi. Đó. Ra còn lại kết quả này, đối với B tương tự này. Chúng ta cũng sẽ lấy cái hạng đa thức có ít hơn nhân lượt với cái đa thức có nhiều hạng tử hơn. Đấy. X nhân với cả cái đa thức này, rồi trừ 2y, nhớ dấu của nó, trừ 2y nhân với cả đa thức này. Rất nhiều em sẽ dễ nhầm dấu, ví dụ này x là nhân với x bình y bình, x là nhân âm 1/2 xy, rồi x nhân với 2. Thì ở đây dễ nhầm ở đây khi nhân hai số mà cùng dương. Đây hệ x là ngoài ngoặc đơn thức này có hệ số là âm 1, dương 1, xin lỗi. Không viết ta hiểu hệ số là 1, đây cũng là 1. Khi nhân với nhau thì nhân 1 vẫn là 1, mà 1 không viết nữa, nên là kiểu nếu như không viết hệ số, không có hệ số ta hiểu hệ số là 1. Nếu có dấu không có dấu trừ đằng trước ta hiểu hệ số là 1. Nếu có dấu trừ đằng trước ta hiểu là âm 1. Như vậy đây đều hệ số là 1 thì là dương, ta không quan tâm là 1 không viết nào, ta chỉ quan tâm các biến này, nhân x với x bình rồi. Nhưng đến đây này dễ nhầm ở cái chỗ này, hai hệ số mà trái dấu này, x nhân với âm 1/2 xy thì nhân khi trình bày nhân có thể dễ nhầm, x chúng ta nhân với âm 1/2 xy. Đó. Thì đây x này là dấu dương, ta viết dấu cộng ở đây, nhân 1/2. Thế kết quả này là nhân là bao nhiêu? Người ta đây hệ số của x nó sẽ là 1 chắc chắn rồi. 1 nhân âm 1/2. Đó, rồi nhân phần biến với nhau, x nhân x và nhân y. Thì số nào nhân âm 1/2 thì vẫn là âm 1/2 này, x mũ 2 y. Đấy. Thế là nhân hệ số với nhau, nhân hệ số tương tự như vậy đối với IB này. Rồi. Phần này các em sẽ tự làm, vận dụng với bài tập này. Chúng ta có nhân đa thức với đa thức này.
rút gọn biểu thức sau để thấy rằng giá trị của nó không phụ thuộc vào giá trị của biến. Thế nào gọi là không phụ thuộc của biến? Ở đây rút gọn, để rút gọn thì các em chú ý cái phương pháp để rút gọn thì bắt buộc đối với nhân đa thức. Ta thấy đây là nhân đa thức thì ta bắt buộc ta phải nhân hai đa thức để bỏ dấu ngoặc đi, nhân cách làm nhân đa thức rồi. Nên nhân đơn thức với đa thức ta cũng phải nhân đơn thức vào để bỏ dấu ngoặc. Sau khi bỏ dấu ngoặc thì ta sẽ có xuất hiện những hàng từ đồng dạng, ta phải sử dụng tính chất giao hoán kết hợp để ta nhóm các hàng từ đồng dạng để rút gọn đi. Thì ở đây cái đầu bài người ta để nhận thấy rằng giá trị của cái biểu thức này, giá trị của nó không phụ thuộc vào giá trị của biến. Thế nào gọi là không phụ thuộc vào giá trị của biến? Có nghĩa là khi rút gọn thì những biến nó đã biến mất, không còn nữa. Dù là biến nó mất rồi, tại sao nó gọi là không phụ thuộc? Hay là người ta có thể gọi là để nhận thấy, hay là người ta có thể dùng từ là chứng minh. Hãy chứng minh biểu thức sau khi rút gọn không phụ thuộc vào x. Ở đây cách nhân thì để nhân nhanh thì chúng ta đã học cách nhân rồi. Bây giờ thầy có thể tính nhẩm nhanh ra kết quả là x với lại 2x bình thành 2x bình. Đó. Hệ số 1 nhân 2 là 2 x bình. Đó. Cộng với 3x x nhân 3 lần lượt cộng ở đây, rồi lại 5 nhân 2x thì là âm 10x 25 âm 15 3 nhân 5 5 nhân 3 âm 5 nhân 3. Tương tự ở đây ta có âm 2x nhân x. X cái này không biết hiểu là hệ số 1 âm 2 nhân 1 vẫn là âm 2, x nhân x là x bình. Âm 2x mũ 3 nhân hệ số với âm 3 thì âm với âm thành dương 6 và x. Rồi cộng với x cộng 7 nhân lại. Đây, nó xét các hạng từ đồng dạng mà ta thấy là đây, đồng dạng. Hai hạng từ đồng dạng và hệ số đối nhau, vậy khi nhóm vào nó sẽ triệt tiêu hết. Chúng ta có thể thực hiện bước nhóm hoặc là làm tắt. Chúng ta có thể thực hiện ra đây cho nó 2x bình này trừ 2x, sử dụng chất giao hoán hoán đổi nhưng nhớ phải mang theo dấu của chúng. Tiếp tục sẽ xem những hạng từ đồng dạng, ta thấy rất nhiều là 3x âm 10x 6x và x. Như vậy đây ta sẽ có 3x nhóm với trừ 10x cộng 6x và cộng x, nhóm các hạng từ đồng dạng cùng biến x đồng dạng. Còn lại là cộng với này âm 15 này, số âm đóng thêm một vuông cộng với 7. Thì ở đây chúng ta thấy là hệ số là 2 trừ 2 là 0, x bình như vậy bằng 0, triệt tiêu này. Đây là 3 âm 10 âm 6, ở cái chỗ này là 3 này 10 này 6, hệ số của x này là 1 cộng 1. Như vậy chúng ta sẽ có kết quả bằng 0. Như vậy đây cũng bằng 0 hết. Thì còn lại kết quả đây là âm 15 và 7 thì kết quả là âm 8. Sau khi rút gọn đi ta thấy là nó biến mất, biến x không còn. Vì rút gọn triệt tiêu biến x thì cái trường hợp mà chỉ còn cái hằng số, hệ số không còn biến nữa, biến đã biến mất rồi. Sau khi rút gọn thì ta nói biểu thức này, cái biểu thức này không phụ thuộc vào x. Rút gọn thì rút gọn biểu thức và nó sẽ không phụ thuộc vào x. Thì bây giờ có x có bằng bao nhiêu chăng nữa thì giá trị của biểu thức này luôn luôn bằng 8. X có bằng bao nhiêu, với có x đâu, thay x bằng bao nhiêu cũng thế thôi. Với x bằng bao nhiêu không có chỗ để thay x cả, x nó luôn bằng 8 thôi, x biến mất. Thì cái cách đấy hay là người ta có thể dùng từ là chứng minh kết quả luôn bằng 8, âm 8. Khi rút gọn đi thì ta thấy là nó triệt tiêu đi những cái biến, những hạng từ chế biến, chỉ còn hạng từ tự do là những hằng số thôi. Thì ta gọi những biểu thức sau khi rút gọn mà chỉ còn những hằng số thôi, ta gọi đa thức không phụ thuộc vào biến x.
không phụ thuộc vào dù biến x là bao nhiêu thì kết quả của nó luôn bằng âm 8 thôi. Luôn bằng 8. Là 1.29 này. Chứng minh đẳng thức sau. Chứng minh, về từ chứng minh chúng ta phải chứng minh. Chứng minh y, chứng minh bạn học sinh giỏi đưa giấy khen là chứng minh bạn học sinh giỏi, đúng không? Bây giờ đẳng thức là gì? Đẳng thức, đẳng có nghĩa là biểu thức được nối với nhau bởi dấu bằng. Bên trái dấu bằng là biểu thức gọi là vế trái, bên phải dấu bằng là biểu thức gọi là vế phải. Nó bằng nhau, hai vế này nó bằng nhau, thế ta gọi là đẳng thức, được chưa? Đẳng thức. Bây giờ chứng minh đẳng thức tức là chứng minh nhìn bây giờ cho bằng nhau, nhưng hãy chứng minh cụ thể để nó biến đổi hai vế này, để hai vế này đều có các hạng từ giống nhau, giống hệt nhau. Thế nên ta thấy nó chưa giống nhau này. Bên này là 2 cộng y, 2 trừ y x bình cộng nhân x y trừ y bình 2 bình trừ 3 y trừ, chưa hề giống nhau. Bây giờ chỉ biết bằng nhau rồi biến đổi. Thì đây để làm sao hai vế này xuất hiện hai cái lượng, hai cái các hạng từ giống hệt nhau, hoặc là cùng bằng một giá trị cụ thể nào đó bằng nhau. Bây giờ chúng ta nhân đơn thức đa thức với đa thức thôi, cái này thầy sẽ dẫn qua này. Chúng ta về trái, biến đổi về trái trước nha, biến đổi về trái nhân đa thức với đa thức thì ta học rồi. Với kết quả sau khi rút gọn nó được đây. Sau khi rút gọn thì vế trái nó bằng 4x mũ 3 cộng 4x bình y cộng trừ x y bình trừ y mũ 3. Vế phải cũng nhân đa thức với nhau và kết quả cũng rút gọn được là 4x mũ 3, 4x bình y trừ x y bình và trừ y mũ 3. Thế thì hai cái vế trái vế phải nó đều có các hạng tử giống hệt nhau này, kể cả dấu, kể cả mũ, các hạng tử đồng dạng này, dấu của hệ số cũng giống nhau. Như vậy là vế trái bằng vế phải, đúng không nhỉ? Như vậy nên gọi là chứng minh đẳng thức. Sau khi biến đổi này thì ta đi đến cái kết luận vậy. Điều phải chứng minh đã được chứng minh được hai vế này rõ ràng bằng nhau, đều bằng một lượng giống nhau đây này. Đó, đây là chứng minh đẳng thức nhá. Làm quen. Bài tập làm thêm các em có thể tự làm, dừng màn hình và tự làm nha. Qua cái đa thức biểu thức quy này, chứng minh nó và cũng chứng minh rằng luôn nhận giá trị dương. Thế nào là giá trị dương? Giá trị dương nghĩa là không âm, nhưng số nào không âm giá trị dương nghĩa là luôn lớn hơn không, lớn hơn bằng không. Quy này luôn nhận giá trị nghĩa là quy này luôn dương, luôn lớn hơn không, lớn hơn bằng không. Giá trị dương lớn hơn không, lớn hơn không, lớn hơn không, luôn lớn hơn không. Vậy biến đổi để nó luôn lớn hơn không nha, thì ta cũng thực hiện thôi. Có dấu ngoặc ta bỏ dấu ngoặc đi bằng cách nhân đơn thức với đa thức này, nhân vào để bỏ dấu ngoặc, đây nhân vào để bỏ dấu ngoặc. Sau khi bỏ dấu ngoặc thì chúng ta rút gọn. Ý B, đây là cách làm nha. Ta có P bằng 2 mũ 10 cộng 2 mũ 11 có 12, chứng minh P luôn chia cho 7. Chỗ nào chứng minh chia cho 7, 7 thì chia cho 7 là hiển nhiên rồi. Đấy. Nếu chúng ta có ví dụ như số nào chia cho 7 nhiều, 7 chia cho 7 là 7 nhân 2, 7 nhân với 2 cũng chia bằng 14, cũng chia cho 7. 7 nhân 3 bằng 21 cũng chia cho 7.
Nghĩa là trong một tích có thừa số 7 thì cái tích, cả cái tích đó chia cho 7. Đó. Tổng quát chúng ta có A nhân B, tích này chia hết cho A, chia hết cho B và chia hết cho A nhân B. Xong xuất hiện thừa số A nên chia cho A, xuất hiện thừa số B nên chia cho B, vì cả AB chia cho chính nó thì nguyên nhân này biến đổi. Các em quan sát kết quả thì các em thấy là ở đây sau khi bỏ dấu ngoặc và rút gọn thì ta được cái biểu thức rút gọn đó là 4x bình cộng 1. Thì ta nhận xét là gì? Ở đây x bình này, x bình thì luôn lớn hơn bằng 0. Tại sao lại nó thể khẳng định như vậy? X bình luôn lớn hơn bằng 0. Bởi vì mọi số bình phương lên, nếu x bằng 0 thì suy ra x bình bằng 0 bình, đúng không? Bằng 0. Lúc đó x bằng 0. Nếu x bằng 1 thì suy ra x bình đã bằng 1 bình bằng 1. Nếu x bằng âm 1 thì nó có là âm 1 bình. Âm 1 bình cũng bằng 1. X bằng số âm hay âm 2 bình. Âm 2 bình là 4. Âm 3 bình là 9. Đó, bởi vì âm 2 bình nhá, tức là 2 bị thừa 2 nhân âm 2 4 chưa? Âm 3 bình nhá, đóng tất cả bằng âm 3 nhân âm 3, âm 3 là dương 9, đúng không? Như vậy ở đây khẳng định là với mọi giá trị của x thì x bình luôn lớn hơn hoặc bằng 0. Bằng 0 khi x bằng 0. Hay là khẳng định luôn lớn bằng 0. Không bao giờ nhỏ hơn, lớn hơn hoặc bằng 0. Thế thì ở đây suy ra là x bình, 4x bình là luôn lớn bằng 0. Mà 4x bình suy ra cộng 1 nó sẽ luôn lớn bằng 1. Như vậy thì quy luôn nhận giá trị dương với mọi giá trị của biến x. Nào, thì B này. Đó, chúng ta sẽ đặt phân tích các cái số này ra, đã có 2 mũ 11 và 2 mũ 1 nhân 10, 2 mũ 10, 2 mũ 12 bằng 2 mũ 2 nhân 10. Chúng ta thấy ở đây có các thừa số chung, chúng ta áp dụng tính chất phân phối của phép nhân và cộng, đặt 2 mũ 10 ra ngoài, bên trong còn đây đặt hết ra để lại số 1 này. Đây là 2 mũ 1 này, đây là 2 mũ 2 này. Thì đây chính là bằng, trong cái này bằng 7 này, 4 nhá, 4, 2, 1 là bằng 7, 2 mũ 2 là 4, tổng là bằng 7. Thế đây là có thừa số 7 thì chắc chắn là chia cho 7. Đấy là cách chứng minh. Vì 7 chia 7 nên là 10. Ta biện luận vì 7 chia cho 7, đương nhiên rồi, nó chia cho chính nó. Nên 2 mũ 10 nhân 7 chia cho 7 là điều phải chứng minh. Đây là cách làm. Thì cách làm, chốt lại một chút cách làm. Thì cái cách làm ở đây có cái bài toán nâng cao chứng minh này. Ban đầu cũng bỏ ngoặc, rút thu gọn biểu thức bằng cách cộng trừ các hàng tử đồng dạng đi. Rồi chúng ta đến đây biện luận để chứng minh biện luận với bài toán nâng cao biện luận nha. Nếu chưa hiểu cũng chẳng sao, là cách làm như thế. Nhưng mà là chứng minh chia hết này, là làm đồng thời mới đầu làm quen, thấy nó bỡ ngỡ, chưa hiểu cũng không sao. Kết thúc.